Xin chào mọi người, đây là loa kéo Nana Maxi đến 18M02. Đến dòng loa kéo Zinke 5 tấc, giá chỉ 6.390 triệu đồng nhưng chất lượng cao và Giá ổn cả định phải nhất. chăng? Chất lượng tốt, bạn không chỉ có được chất lượng âm thanh xuất sắc mà còn tiết kiệm tối đa chi phí. Trải nghiệm kéo Zinke tuyệt vời, kết hợp với bộ mic nhẹ, hiệu ứng tốt. Sike đến 18M02 mang lại trải nghiệm kéo Zinke hoàn hảo như ở phòng hát Là chuyên sự nghiệp, lựa chọn hoàn hảo cho ngoài không chơi gian hoặc các rộng. buổi tiệc kéo Zinke sôi động. Ưu đãi không thể cưỡng lại, chỉ với 6.390 Bạn có thể triệu sở đồng. hữu ngay Nana Max Sike đến 18M02 và tận hưởng trọn vẹn niềm vui kéo Zinke. Hãy nhanh tay đặt mua để trở thành người đầu tiên trải nghiệm sức mạnh của Nana Max Sike đến 18M02. Liên hệ với số hotline ở bao chúng tôi.